Máy bay tiêm kích Su-22, còn được gọi là đôi cánh ma thuật, là một phần quan trọng trong lực lượng không quân Việt Nam, đặc biệt trong giai đoạn sau chiến tranh Việt Nam. Nó được sử dụng để bảo vệ chủ quyền biển đảo, đặc biệt là quần đảo Trường Sa. Su-22 được Việt Nam nhận từ Liên Xô, bắt đầu từ năm 1979 và dần thay thế các loại máy bay cũ hơn như MiG-21 hay MiG-19. Su-22. Việt Nam đã sử dụng các biến thể Su-22M, Su-22U3K và Su-22M4, trong đó Su-22M4 là biến thể hiện đại nhất, được trang bị hệ thống điện tử cải tiến và có khả năng sử dụng vũ khí tấn công mặt đất chính xác cao. Su-22 có thiết kế cánh cụp cánh xòe, cho phép máy bay thay đổi hình dạng cánh để tối ưu hóa hiệu suất bay trong các tình huống khác nhau. Su-22 có thể mang nhiều loại vũ khí, bao gồm bom, rocket, tên lửa đối không và tên lửa đối đất. Máy bay được trang bị động cơ Liunka An-21F3, cho phép bay với tốc độ tối đa 1.860 km/h. Tầm hoạt động của Su-22 lên tới 2.500 km, cho phép thực hiện các nhiệm vụ tuần tiễu xa. Su-22 có chân bay khoảng 15.000 m.